Làm dữ vậy? Cái tật này không phải bỏ. Trời ơi, đó là cái bệnh đó, cái bệnh nặng á. Cái bệnh này đó là không thể mà trị nổi đó nha. Mày mà lát nữa có gia đình có chồng hả, mày làm cái điều này nó chạy tốt rồi. Bệnh nặng ha, nhầm cái con điên nó mới làm đó, biết không? Chạy tốt điên. Mày biết điên là cái gì không? Mà cái này là chắc không phải tao suối mày nha Julie. Mày chắc muốn ông ngoại rồi, muốn gặp ông ngoại rồi. Nếu muốn gặp thì tao cho mày gặp ông ngoại. Không có giỡn ca. Má nói rồi con. Ông ngoại nói rồi đó, không có giỡn. Không có làm cái dạ, đừng có để cho rớt cái